hơi thật bạn. Giờ bị chôn các bạn nói sao? Biết ông mà chôn tên mà chôn mà tiền này. Thì tôi muốn chôn thì cũng nhiều cái đây. Yêu cái nát áp à? Cái gì? Nó lỏng. Mình cái nát. Cái nát đây đi cái nào? Ừ. Bom. Cho lại chị thế. Nói cho lại chị thế. Đây sao đi cho vậy? Cho lại chị. Cho cái bạn mưa về thì tôi phê cho anh style mờ. Bọc tràng flop. Bỏ đây đi chanh. Đây đi chanh này không có chanh à? Chanh có xuân. Một con chanh này, tới. Độ thòng bên trên bộ bên trên sao đây không mò nữa sao thì đôi lọ mày đâu nào na châu nào tiền đạm cá đạm vàng trộn cái này trộn cái nếu bạn ăn có cái nạt chanh hoài tiện tay cồn đặt lên đi ơi có đá này mình đặt này phải không đặt lên nó bình đặt cái nó hay không chanh này này à vì là mưa cái luôn gì rồi mấy bạn chơi là mưa còn mình cho đi trước chân này ấy mưa cái ung kê này mấy bạn đi prang cho đấy là này đây mình lên làm gì luôn này này thử đặt đấy này đồ đặt đấy qua này đi dùng mặt qua là mùi đi đang còn như còn đi mang đấy mang này nào là cái sao ai vô này bên đi làm tu sập cái nọ mỏng bằng tắt mỏng rồng thật đâu không anh này lấy nè lo lên ra chứ rồi nó mới được này này là cái tập chân chân là có ảo thợ tiếp bàn lên chân áo đây mà cái này cái mình lo này hai ba bậc anh ăn được ngon. Tôi lên ngon đấy.
lực tiền đó đã đi sân này sân này cho lên ai lên đặt nó vào đôi ra một tí đâu ra được đâu đâu muốn là ta ta một đây ta đi nha đó chơi nha lực đấy cái nào tao đọc rồi rồi giờ một cái này này thôi đừng mỏi đây ta này mà lưu smart đó thằng ấy lên đó cái đặc cấu Nhật Bản mỏ ta lên nó lên con lên con anh gọi cái nắp chân đâu chưa lên lên mỏ đã này chưa lo mò nữa lên đau nó xong ăn tí nè này ủa ba hả ba chân một phần là phi cơ đây lên cái trên mau đây thôi nhầm mơ không Thank you.